Cô chào các em. Video hôm nay chúng ta sẽ học làm quen với 11 phụ âm ghép trong tiếng Việt nhé. Bắt đầu nào. Đây là chữ chờ. Chữ chờ được ghép bởi hai con chữ. Con chữ cờ đứng trước, con chữ hờ đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là chờ. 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 Chờ a cha. Cha. Chờ. Chờ y chi nặng chị. Chị. Chị gái. Chờ. Chờ ép chép sắt chép. Chép. Cá chép. Chờ. Chờ o cho sắt chó. Chó. Con chó. Chờ. Chờ ao chao hỏi chảo. Chảo. Cái chảo. Đây là chữ g ghép. Chữ g ghép được ghép bởi hai con chữ. Con chữ g đơn đứng trước, con chữ hờ đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là g. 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 G y ghi. Ghi. Ghi ta. G. G im ghim. Ghim. Ghim bấm. G. G e ghe nặng ghẹ. Ghẹ. Con ghẹ. G. G ép ghép sắt ghép. Ghép. Ghép đôi. G. G e ghê sắt ghế. Ghế. Cái ghế. Đây là chữ G. Chữ G được ghép bởi hai con chữ. Con chữ G đơn đứng trước, con chữ Y ngắn đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là G. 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 G a ra sắc giá. Giá. Giá đổ. G. G ao giao sắc giáo. Giáo. Cô giáo. G. G ai dây huyền giày. Giày. Đôi giày. G. G ách sách nặng giặt. Giặt. Máy giặt. G. G o do sắc gió. Gió. Cơn gió. Đây là chữ khờ. Chữ khờ được ghép bởi hai con chữ. Con chữ K đứng trước, con chữ H đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là khờ. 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 Khờ ê khê sắc khế. Khế.
quả khế. Khờ, khờ oai khoai, khoai. Khoai lang. Khờ, khờ át khát sắc khát, khát. Khát nước. Khờ, khờ ăn khăn, khăn. Khăn giấy. Khờ, khờ y khi hỏi khỉ, khỉ. Con khỉ. Đây là chữ ngờ đơn. Chữ ngờ đơn được ghép bởi hai con chữ. Con chữ N đứng trước, con chữ G đơn đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là ngờ. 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 Ngờ A Nga. Nga. Hằng Nga. Ngờ. Ngờ ông ngông ngã ngỏng. Ngỏng. Con ngỏng. Ngờ. Ngờ ăn ngon sắc ngón. Ngón. Ngón tay. Ngờ. Ngờ ăn ngon nặng ngọn. Ngọn. Ngọn núi. Ngờ. Ngờ u ngu hỏi ngủ. Ngủ. Bé ngủ. Đây là chữ ngờ ghép. Chữ ngờ ghép được ghép bởi ba con chữ. Con chữ N đứng trước, con chữ G đơn đứng giữa, con chữ H đứng cuối. Và chúng ta sẽ phát âm là ngờ. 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 Ngờ e nghe. Nghe. Nghe nhạc. Ngờ. Ngờ e nghe sắc nghé. Nghé. Con nghé. Ngờ. Ngờ ê nghe nặng nghệ. Nghệ. Củ nghệ. Ngờ. Ngờ yên nghiên. Nghiên. Nghiên cứu. Ngờ. Ngờ y nghi ngã nghĩ. Nghĩ. Suy nghĩ. Đây là chữ nhờ. Chữ nhờ được ghép bởi hai con chữ. Con chữ N đứng trước, con chữ H đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là nhờ. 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 Nhờ A Nha. Nha. Nha sĩ. Nhờ. Nhờ A Nha Huyền Nhà. Nhà. Ngôi nhà. Nhờ. Nhờ ân nhân. Nhân. Nhân sâm. Nhờ.
nhờ ác nhát nặng nhạc. Nhạc, âm nhạc. Nhờ, nhờ ân nhân ngã nhẫn. Nhẫn, chiếc nhẫn. Đây là chữ phờ. Chữ phờ được ghép bởi hai con chữ. Con chữ pờ đứng trước, con chữ hờ đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là phờ. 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 Phờ ân phân sắc phấn. Phấn. Viên phấn. Phờ. Phờ ác phát sắc phát. Phát. Phát biểu. Phờ. Phờ ít phát nặng Phật. Phật. Tượng Phật. Phờ. Phờ ê phê. Phê. Cà phê. Phờ. Phờ ôi phôi hỏi phổi. Phổi. Lá phổi. Đây là chữ quờ. Chữ quờ được ghép bởi hai con chữ. Con chữ quy đứng trước, con chữ u đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là quờ. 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 Quờ a qua huyền quà. Quà. Hộp quà. Quờ. Quờ a qua nặng quả. Quả. Con quả. Quờ. Quờ a qua hỏi quả. Quả. Quả cà. Quờ. Quờ ách quát nặng quạt. Quạt. Quạt giấy. Quờ. Quờ y quy. Quy. Bánh quy. Đây là chữ thờ. Chữ thờ được ghép bởi hai con chữ. Con chữ tờ đứng trước, con chữ hờ đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là thờ. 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 Thờ am than. Than. Lò than. Thờ. Thờ a tha hỏi thỏ. Thỏ. Con thỏ. Thờ. Thờ an than. Than. Cái than. Thờ. Thờ ớt thớt sắc thớt. Thớt. Cái thớt. Thờ. Thờ ớt thớt sắc thớt. Thớt. Thớt nốt. Đây là chữ tr. Chữ tr được ghép bởi hai con chữ.
con chữ tờ đứng trước, con chữ r đứng sau. Chúng ta sẽ phát âm là tr, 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 tr ăn trăng, trăng, mặt trăng. Tr, tr a tra huyền trà, trà, tách trà. Trờ, trờ ơ trơ hỏi trỏ, trỏ, ngón trỏ. Trờ, trờ ăn trang sắc tráng, tráng, bánh tráng. Trờ, trờ ê chơi, chơi, cá chơi.